đến Canada, quý vị sẽ trải qua tiến trình làm thủ tục nhập cảnh tại sân bay. Đôi lúc việc thực hiện sai các bước có thể dẫn đến kết quả bị từ chối nhập cảnh vào đất nước xinh đẹp này. Di chuyển đến cửa hải quan. Khi bạn đến sân bay Canada, bạn sẽ nhìn thấy bảng chỉ dẫn bằng tiếng Anh và tiếng Pháp hướng dẫn lối di chuyển. Bạn chỉ cần di chuyển theo bảng hướng dẫn có ghi chữ Arrivals and Customs, có nghĩa là quầy làm thủ tục nhập cảnh. Khi đến được khu vực nhập cảnh, bạn sẽ được chia ra làm hai hàng. Một hàng dành cho công dân Canada, Canadian Citizens, và hàng dành cho người nước ngoài, Non-Canadian Citizens. Bạn hãy xếp hàng vào hàng dành cho người nước ngoài. Chính quyền Canada đang áp dụng việc khai thông tin nhập cảnh vào Canada bằng hệ thống điện tử thông qua các máy khai thông tin nhập cảnh, áp dụng đối với tất cả các cá nhân từ nước ngoài nhập cảnh đến Terminal 1, sân bay Pearson, Toronto và sân bay quốc tế Vancouver, YYZ. Khi làm thủ tục nhập cảnh tại các sân bay này, quý vị sẽ điền thông tin của mình trên các máy khai thông tin nhập cảnh. Quý vị sẽ dùng máy để scan passport, chụp hình thẻ và khai các thông tin theo yêu cầu trên máy trước khi đến gặp viên chức hải quan tại cửa khẩu sân bay. Thực tế, cách làm này của chính phủ Canada giúp tiết kiệm thời gian về thủ tục cho cả hành khách và chính phủ so với việc khai mẫu đơn giấy trước đây. Những hồ sơ quan trọng sau đây quý vị nhất thiết phải có sẵn sàng để chuẩn bị cho việc làm thủ tục nhập cảnh, bao gồm passport và visa, thư mời nhập học, chứng thư GIC, thư lãnh sự Canada và địa chỉ tại Canada. Quý vị lưu ý quy định về tiền mặt. Nếu mang dưới 10.000 đô Canada thì không cần khai báo. Trên 10.000 đô Canada thì quý vị bắt buộc phải làm các thủ tục khai báo hải quan. Các bước khai thông tin nhập cảnh trên máy như thế nào? Quý vị sẽ làm theo các bước sau đây. Điền trước thông tin vào phong giấy nhập cảnh được phát trên tàu bay. Khi đến máy khai thông tin nhập cảnh, trên màn hình sẽ cho bạn chọn tiếng Anh hoặc tiếng Pháp. Chọn ngôn ngữ mà bạn muốn. Đưa passport vào scan và bắt đầu điền thông tin theo các bước hướng dẫn trên màn hình. Hoàn tất thông tin khai đơn, máy sẽ chụp hình bạn và in biên lai nhập cảnh. Chuẩn bị sẵn sàng những hồ sơ bên dưới để xuất trình viên chức hải quan, bao gồm biên lai đơn khai nhập cảnh, passport, thư mời nhập học và các giấy tờ liên quan đến chuyến đi. Viên chức hải quan sẽ hỏi bạn những câu hỏi đơn giản và rõ ràng bằng tiếng Anh hoặc tiếng Pháp. Bạn hãy tìm hiểu và chuẩn bị trước các đáp án để trả lời thuyết phục viên chức hải quan tại cửa khẩu. Trong trường hợp bạn không hiểu rõ câu hỏi, bạn có thể yêu cầu thông dịch viên. Tại cửa khẩu sẽ có thông dịch với nhiều ngôn ngữ khác nhau. Nhận Study Permit. Study Permit sẽ được cấp tại cảng hàng không quốc tế đầu tiên mà bạn đến Canada, thường là Toronto và Vancouver. Tại quầy hải quan, bạn phải khai báo là bạn đến Canada để học tập. Viên chức hải quan sẽ yêu cầu bạn xuất trình thư mời nhập học và thư từ lãnh sự Canada xác nhận là Study Permit của bạn đã được duyệt. Sau đó, viên chức hải quan có thể hỏi bạn một số câu hỏi liên quan đến chương trình học của bạn. Viên chức hải quan có quyền thẩm định hồ sơ của bạn. Nếu như mọi thông tin đều chính xác, bạn sẽ được nhận Study Permit. Bạn hãy kiểm tra thật kỹ thông tin trên giấy Study Permit. Dù rằng bạn có lẽ sẽ rất mệt mỏi sau một chuyến bay dài, nhưng bạn hãy dành thời gian để đọc kỹ thông tin trên Study Permit và hỏi viên chức hải quan về những điểm mà bạn chưa rõ. Kiểm tra những thông tin sau đây có đúng không? Tên bạn và tất cả những thông tin cá nhân được viết đúng theo passport. Ngày hết hạn của Study Permit. Ngày hết hạn Study Permit phải phù hợp với ngày bạn sẽ tốt nghiệp tại Canada. Nếu như passport của bạn hết hạn trước ngày tốt nghiệp, Study Permit sẽ hết hạn theo passport. Nếu ngày hết hạn Study Permit trước ngày hết hạn passport, bạn phải thông báo viên chức hải quan để họ điều chỉnh lại. Các điều kiện làm việc. Nếu bạn là sinh viên quốc tế, không phải sinh viên trao đổi văn hóa,
hãy đảm bảo những thông tin hiện diện trên Study Permit của bạn có xuất hiện sau đây. Được phép làm việc bán thời gian 20 giờ trên tuần ngoài khu học xá, hoặc toàn thời gian trong các kỳ nghỉ nếu bạn học theo chương trình chính khóa tại các trường cao đẳng hoặc đại học. Quý vị dùng máy khai thông tin nhập cảnh thuận lợi vì an toàn và chính xác về thông tin, nhanh chóng và dễ sử dụng, không phải trả phí khi nhập cảnh, và quý vị có thể điền thông tin theo nhóm lên đến 4 người nếu cùng cư trú ở một địa chỉ giống nhau. Chúc quý vị một chuyến hành trình an toàn và vui vẻ.